Rồi bây giờ anh em mình đi vào tham quan căn hộ mẫu nhá. Ok anh ơi. Mời. Trước khi vào tham quan nhà mẫu thì anh sẽ chia sẻ với em cùng với mọi người ở đây tổng quan về dự án Khải Hoàn Ram. Ok anh. Ok mọi người. Khải Hoàn Ram tọa lạc ngay tại mặt tiền đường Lê Văn Lương, có quy hoạch lộ giới lên tới 40 m, ven sông Cầu Đạo thuộc huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Dự án có tổng diện tích 19.730 m², gồm 3 tòa tháp cao từ 25 đến 27 tầng nổi và 2 tầng hầm. Trong đó, mật độ xây dựng 3 tòa tháp căn hộ chỉ 21% và khu Clubhouse đa năng chiếm 5%. Hiện dự án đã có giấy phép xây dựng và đang gấp rút triển khai để sớm bàn giao căn hộ đến khách hàng. Duyên à, em có nhận ra là cái dự án của mình nó nằm ngay bờ sông luôn không? Em đang tính nói với anh luôn. Mà em còn thấy nha là hình như là có hơn 75% nha là được bao phủ toàn mảng xanh. Mà dự án còn nằm kế cái dòng sông như vậy thì em nghĩ sẽ rất là thoáng mát luôn đó. Anh có nghĩ vậy không? Đúng rồi đó, ngoài cái lợi thế là ven sông ra thì chủ đầu tư còn phát triển một cái hệ thống tiện ích gọi là chuẩn resort. Trong đó em thấy không, cái hồ bơi này là cái hồ bơi muối khoáng nè. Và đặc biệt là cái lượng muối khoáng này là được cân chỉnh theo một cái tỷ lệ rất là hợp lý. Cộng với đó là luôn được duy trì cái độ ổn định trong suốt quá trình phục vụ cư dân luôn. Em thấy đặc biệt chưa? Và đặc biệt luôn nha, bơi ở cái hồ bơi muối khoáng như thế này là tốt hơn bơi ở biển luôn đó. Sao tốt hơn vậy anh? Tại vì nó an toàn hơn. Ok. Rồi sau khi vậy thì em thấy làm sao? Em thấy quá là giống resort nhưng mà em lại muốn đi xem căn hộ thực tế hơn. Anh dẫn em đi xem được không? Nôn nóng vậy luôn đó hả? Đúng rồi. Rồi ok, vậy thì đi thôi. Ok. Rồi bây giờ anh đố Duyên nè, em biết có một cái thương hiệu đồ nội thất nào mà nổi tiếng trên thế giới không? Quá dễ. Mình có Hafler nè, có Samsung nè, rồi còn có Porsche nữa. Đâu giỏi ta. Có một cái thương hiệu mà em vừa nhắc tới cũng xuất hiện ngay tại đây. Đầu tiên đây là cái cửa chống cháy 3 lớp với thời gian chống cháy lên đến vài tiếng. Và đây là một cái khóa từ 4 chức năng thương hiệu Hafler mà em vừa mới nhắc tới. Rồi bây giờ anh em mình đi vào tham quan căn hộ mẫu nha. Ok, rồi. Let's go. Duyên nè, với những cái kinh nghiệm, những cái clip mà triệu view của em đó thì em thấy thiết kế của cái căn hộ này nó như thế nào? Em thấy căn hộ này vừa trầm tính mà vừa hiện đại mà còn vừa sang trọng nữa. Rất là giống những cái căn biệt thự mà em hay đi review ở Vinhomes đó anh. Mà cái điều mà em cảm thấy rất là thích đó là khi em bước vào trong nhà em thấy không gian bếp nè, rồi bàn ăn nè, rồi phía sau là phòng khách đó. Bước vô cảm giác nhà rất là rộng rãi, rất là thoải mái, rất là thoáng mát luôn, không có bị tức mắt á. Anh thấy đúng rồi đó. Tại vì với cái không gian mà thiết kế mà full kính với cái căn hộ này thì cho chúng ta cảm giác rất là rộng, với cái diện tích của căn hộ là hơn 67 m². Và có một cái chi tiết rất là thời cuộc mà chủ đầu tư trang bị cho cư dân của mình, đó chính là hệ thống audio intercom. Tức có nghĩa là khi mà em mà có khách tới nhà mình chơi á, thì phải được sự xác nhận của bảo vệ thì lúc đó khách mới được lên nhà, mới được cho vào. Đó, em thấy không, là chưa gì là chúng ta đã được chủ đầu tư bảo vệ rất là an toàn và an ninh ở trong cái căn hộ của mình rồi. Em cực kỳ thích điểm này luôn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với khu vực bếp. Mà nhắc tới bếp núc thì chắc chúng ta sẽ hỏi một người phụ nữ thôi, đúng không ạ? Rồi Duyên, em thấy cái căn bếp này như thế nào nè? Em thấy căn bếp này cực kỳ dễ thương nhưng mà nó không kém phần sang trọng. Và với một người phụ nữ hiện đại như em thì cái việc nấu ăn nó giúp em giải tỏa cái stress của mình. Nhưng mà cái việc dọn dẹp á nha thì nó làm em rất là stress. Nhưng mà với cái căn bếp ngăn nắp và nhỏ gọn xinh xắn như này thì em là cảm thấy là cái việc mà em dọn dẹp căn bếp của mình nó sẽ được nhanh chóng và tiện lợi hơn. Anh thấy vậy không? Đó, người phụ nữ mà nói thì đúng nhận mà sai không thể nào sai được luôn đó anh chị và các bạn ạ. Ngoài ra thì anh thấy cái căn bếp này được thiết kế rất là logic, theo chính xác cái công năng sử dụng của nó là lấy nè, rửa và nấu, và sau khi nấu xong thì chúng ta rửa và cất lại. Đó, em thấy rất là ok không? Ngoài ra thì cái loại gỗ mà chủ đầu tư sử dụng cho cái gian bếp này, cả bếp trên lẫn bếp dưới,
là gỗ An Cường, là một cái thương hiệu gỗ rất là nổi tiếng và nổi tiếng nhất Việt Nam hiện tại luôn. Wow. Từ nãy tới giờ bước từ ngoài vào trong cái chỗ nào cũng được đầu tư xịn hết luôn á anh. Vậy thì em có muốn đi tham quan thêm những cái vị trí khác ở trong nhà không? Mình phải đi chứ. Okay. Kế bên thì sẽ là khu vực dùng bữa. Đây cũng được coi là một không gian chung để kết nối những bữa ăn gia đình hay là những cuộc gặp gỡ bạn bè. Và một điều đặc biệt đó chính là tường được ốp kính sẽ tạo cho không gian nhà của chúng ta một cảm giác vừa rộng mà vừa sang hơn nữa. Còn đây là cái không gian phòng khách này Duyên. Anh thấy với cái diện tích hơn 67 m² thì cái không gian này khá là rộng, nhưng cũng không kém phần ấm cúng với những cái tấm ốp giả kim loại ở đây. Và chúng ta có thể hoàn toàn có những cái cuộc mà trò chuyện vui vẻ cùng với gia đình, với bạn bè của mình, hay là chơi những cái board game, những cái mini game vui vẻ sau những cái bữa ăn. Em thấy nha, còn một điều nữa là ở đây có một cái lô gia. Chiều em sẽ đặt 2 cái ghế ở đây, xong em sẽ để một cái bàn ở đây, em sẽ nhâm nhi uống trà rồi ăn bánh. Xong rồi em sẽ trồng thêm những cái đống hoa nhỏ nhỏ này nữa nè. Chiều hoàng hôn em ngồi để em chill. Trời ơi, nghe giống đi nghỉ dưỡng ghê ha. Đó cũng là những gì mà chủ đầu tư mong muốn mang lại cho cư dân của mình, biến căn hộ thành một cái resort nghỉ dưỡng thật sự. Đó. Rồi bây giờ là anh em mình có đi vô review cái căn phòng của cái những ước mơ không nè? Ý anh là phòng ngủ đúng không? Đúng rồi, rồi bây giờ đi luôn nha. Ok, đi thôi. Như các anh chị và các bạn cũng đã thấy thì đây là không gian của phòng ngủ master. Chúng ta có một cái không gian phải nói là rất là sang trọng và ấm cúng ở đây, khi chúng ta có một cái chiếc đèn ngủ rất là dễ thương và xinh xắn nè. Hay là bên kia của giường là chúng ta có một cái kệ để chúng ta có thể để những cái món đồ mà mình yêu thích, hay là những cái tấm ảnh kỷ niệm của chúng ta. Ngoài ra thì anh chị và các bạn cũng đừng có sợ cái căn phòng này nó ngợp, vì ngay bên cạnh qua đây trong phòng ngủ master chúng ta có một cái cửa sổ khá là lớn, giúp cho chúng ta luôn có một cái không gian phải nói là thoáng mát, thoáng đãng. Còn đây là khu vực nhà vệ sinh trong căn hộ, một không gian cũng khá nhẹ nhàng và thư giãn. Thông tin đến anh chị và các bạn thì chủ đầu tư cũng sẽ bàn giao full nội thất nhà vệ sinh cao cấp thương hiệu Heffler như thế này cùng với vách ngăn kính. Và đây thưa anh chị và các bạn, có một chi tiết tuy nhỏ nhưng lại cực kỳ tinh tế mà chủ đầu tư dành cho cư dân của mình. Hệ thống SOS Call được lắp đặt tại tất cả các căn hộ trong dự án. Trong một trường hợp khẩn cấp, anh chị và các bạn chỉ cần nhấn cái nút bấm này, sẽ có một cái đội ngũ hỗ trợ có mặt ngay lập tức để giúp đỡ cho cư dân. Rất là xịn sò nha. Và đây là khu vực phòng ngủ phụ. Duyên cảm thấy căn phòng này vừa dễ thương và vừa sang đó mọi người, bởi vì được trang trí bởi những chiếc đèn ngủ ở phía sau nè, rất là xinh và rất là đẹp luôn. Và còn nữa nha, phòng ngủ phụ nhưng có đầy đủ từ tủ cho tới một cái bàn nhỏ nhắn xinh xắn ở đây. Mọi người có thể để làm việc hoặc là để đồ skincare, makeup cũng rất là ok. Phía bên đây chúng ta còn có một cái lô gia. Ở đây chúng ta có thể để máy sấy, máy giặt hoặc là tận dụng để làm một cái kho mini cũng ok đúng không mọi người? Có một chi tiết mà Duyên thấy rất hay là ở đây cửa nhà vệ sinh bên ngoài không đối diện với bếp. Điều này thể hiện sự quan tâm và tinh tế trong thiết kế căn hộ của chủ đầu tư. Rồi Duyên sau khi mà em đi tham quan, em đi review căn nhà mẫu này xong thì cảm nhận của em như thế nào? Và em thích nhất là cái không gian nào trong cái căn nhà này? Đây, không gian này luôn. Em cực kỳ thích cái không gian chung ở đây luôn á. Đặc biệt là lô gia phía đây.
Em là một người cực kỳ thích đi du lịch luôn á. Bởi vậy anh Khoa biết không, chiều mà em tưởng tượng em được ngồi trên cái ghế, xong em nhìn ra ban công, em nhìn xuống tiện ích của Khải Hoàn Ram thôi, trời ơi, cảm giác như là em đang ở một khu resort nghỉ dưỡng vậy á anh Khoa. Và một điều nữa là trong nhà em cực kỳ thích cái tường ốp kính ở đây. Anh biết không, em có thể đi ngang kính xong em tự ngắm mình, em tự check in trong mọi ngóc ngách của nhà mình luôn. Rất là tuyệt vời luôn, anh thấy gì không? Thì anh rất là thích thiết kế logic của căn này với công năng sử dụng đầy đủ, và đặc biệt là phòng khách, phòng ăn, rồi phòng ngủ chính, phòng ngủ phụ đều được lấy ánh sáng rất là tự nhiên. Một cái điểm nhấn của căn này nữa là thiết kế của hai nhà vệ sinh đó, nó khá là xa nhau. Cái này là không phải là dự án nào nó cũng thiết kế như vậy. Nó được thiết kế theo đúng nhu cầu của chủ nhân. Mà em biết không, là cái thiết kế mà hai nhà vệ sinh nó xa nhau như thế này á, là cái chi phí của nó đội lên rất là cao đó. Còn một cái điểm nhấn khác trong thiết kế nữa là cái lô gia nó nằm tách biệt với lại phòng ngủ, em nhớ không? Em nhớ lô gia phòng ngủ phụ. Đúng rồi, nó nằm tách biệt với phòng ngủ luôn. Thì cái này cũng là một cái thiết kế rất là tinh tế. Tại vì em phải hiểu là nhiều khi mình giặt đồ xong mình phơi đồ, mình đi lấy đồ rồi này nọ, thì cái việc mà mình bước qua cái phòng ngủ á, nó sẽ gây cái sự ảnh hưởng và làm phiền đến người khác rất là nhiều. Đúng rồi. Ví dụ như nhiều khi anh đang làm việc hoặc là con cái mình nó đang ngồi học tập ở trong đó, mà mình đi vào nó sẽ bị sao nhãng ngay lập tức. Đúng rồi. Đó. Là một người đầu tư, vậy anh có thể đánh giá giúp em tiềm năng của dự án này không? Biết đâu nghe hợp lý bố em mua một căn. Anh 40 tuổi rồi mà anh cũng muốn mua một căn nhà lắm đó. Anh đùa thôi. Nhưng mà thật ra với cái giá xung quanh tầm 3 tỷ cho một căn 2 phòng ngủ thì anh thấy hiện tại là cái dự án này là duy nhất ở khu vực này luôn. Với lại xung quanh đây em biết không, là có tới 6 cái trường đại học, là trường đại học sư phạm thể dục thể thao nè, trường đại học tài nguyên môi trường nè, trường RMIT chúng ta hay gọi là RMIT đó, rồi đại học Tôn Đức Thắng nè, đại học cảnh sát an ninh nhân dân nè. Đó thì với hơn 45.000 sinh viên, cộng với giảng viên nè, rồi chưa kể các chuyên gia từ các khu công nghiệp ở xung quanh đây nữa. Mà đặc biệt ở đây cũng chỉ có 1.296 căn thôi, thì em thấy là cái tiềm năng để đầu tư và khai thác cho thuê cái chỗ này là rất là tốt, đúng không? Em hiểu rồi. Vậy là dự án này ngay cả khi mà anh đầu tư, anh mua nhà anh ở hay là anh đầu tư đều rất là tiềm năng luôn, đúng không? Đúng rồi em, chỗ nào nó cũng tốt miễn là nó phù hợp với nhu cầu của mình. Và Cindy xin cảm ơn tất cả anh chị và các bạn đã cùng review và tham quan căn nhà mẫu Khải Hoàn Ram cùng với Cindy ngày hôm nay. Mọi thắc mắc và tham khảo về dự án mời anh chị và các bạn hãy để lại phần bình luận ở phía bên dưới comment. Đội ngũ Cindy sẽ trả lời anh chị và các bạn nhanh nhất có thể. Còn bây giờ Khoa và Kỳ Duyên xin chào và hẹn gặp lại anh chị và các bạn. bye.